Xin chào anh em nhé. Hôm nay mình sẽ chế một chiếc thuyền thả thính từ cái động cơ máy bơm chìm này. Từ đây mình thấy con này nó bơm khá là mạnh. Thứ hai nữa là nó rất là êm nhé. Nếu mà đi thả thính mà sử dụng những cái động cơ nó kêu to ấy, thì cá nó chạy mất hết. Còn đâu nữa mà câu cá. Nên là mình sẽ thử chế với một cái động cơ máy bơm chìm này. Tại vì mình thấy con này nó khá là êm và lực đẩy nó rất là mạnh. Con này mà mình thấy thả xuống nước bơm thì nó rất là êm luôn, gần như là không nghe tiếng gì cả. Nên là mình sẽ thử chế với cái con này. Thì để chế được thì mình cần một bộ THX. Cái này mình sử dụng bộ 6 kênh. Một chiếc servo. Cái này là servo 25 kg để dùng để đổ thính. Một cái servo lái. Một cái SC 3S nhé. Đấy. Và một viên pin 3S. Mình cần thêm một miếng alu để cắt thành hình dạng thuyền. Bây giờ mình sẽ làm nhé. Tại vì chỗ mình khá lồn nên là mình sẽ tua nhanh các bạn xem.
Ok, thì cuối cùng mình cũng đã làm xong rồi nhé. Thì chỗ đổ cám này khá là to, đây là hơn một găng tay của mình. Nếu mà đổ cám đặc thì khoảng tầm hơn 1 cân, còn đổ cám nhẹ thì nó khoảng tầm vài lạng thôi. Thì đây là mình để kênh số 6 này, kênh này là kênh điều chỉnh, có thể điều chỉnh từ từ được nhé. Nó nâng lên từ từ để trải cho nó đều hơn. Đó, đổ kịch luôn này. Ở chỗ này là cái dây để nó hám lại khỏi cái này nó trập xuống. Đó, nó trải từ từ này. Đó, ga này. Rồi thì bây giờ mình sẽ đem đi và test thử nhé.
Ok nha các bạn, như vậy mình đã chế thành công rồi. Thì con này mình thấy hoạt động khá là hiệu quả. Thứ nhất là nó chạy cực kỳ êm luôn, gần như là không nghe tiếng gì cả. Và thứ hai nữa là tốc độ của nó cũng khá là nhanh. Nói chung là tốc độ vừa phải, đủ các bạn đi ra giữa sông nhanh và quay về. Thì đấy là cái ưu điểm để mình đi câu cá nhá. Đi câu cá mà chạy động cơ vù vù thì cá chạy mất tiêu rồi còn đâu nữa. Nên là mình chế cái động cơ này nó vừa khỏe mà vừa chạy nhanh và cực kỳ êm. Cái kết cấu nâng hàng của mình thì rất là khỏe nhá. Tại vì cái servo trong kia nó đẩy rất là khỏe luôn. Đấy, nâng lên này. Có thể nâng giữa chừng, chứ không phải là đổ một phát là hết thính đâu. Mình có thể rắc từ từ từng tí một đấy. Rắc từng tí một thế này này. Đó, hoặc là đổ cả. Khá là hiệu quả. Rồi ok, như vậy mình đã chế thành công rồi nhá. Kênh Mr Chế chúc các bạn thành công. Nhớ đăng ký kênh để xem những video tiếp theo nhá. Chào các bạn.